Tuesday ngày ní nhom trong phong hiến tôi sẽ chuẩn bị việc liên bù sĩ được dân ta có mà xôn thẻm đo xôn đọc nó về là dương bê lá bù sĩ nó về cha chẳng tới vừa ai mà sân việc sao nhé từ gặp bê lá dương liên tập tới việc tập cho nông bù sĩ nó về thời sao thì chẳng tới mà sân việc cha nhỏ hay có đòn thì asma về thời chó hay chẳng dương ngày ní nhom hiện thì là việc đọc bù sĩ chấn hay liên về sàn bạch tính mấy đầu tề bạch áo chiêng đồ nằm ở lôi tề nhưng còn đã đọc chân mặc thẻ máu hay liền về tới hay đặt trâu anh tới cứ đàn à ca được hoa mà đa bên này mà họ lấy nhóm bạc bò là nấy hay trâu tầm mơ mình sinh việc họ ní mà sinh với mùi sân quy của mùi việc tiết nhôm năng phèo hàn phi ca đọc đi xì năng chân đàm bay đo bu sĩ lan ta có mà xôn thèm đo xôn đọc năng bán nhưng thời nguyên sao mà chuẩn nuốn ở có đo mà chuẩn nuốn được chỉ anh ấy sao để đọc hay giờ sao khoai như để đọc mùi máu ở bên xuồng mùa hay hộp sao thì nhập đọc bù sĩ nó cứ lên đọc vào mùi hay sao đọc viên nó hay nặng đòn to hay là ní ở đại chọn cứ nhập chọn do bù sĩ bị khăn sân máu ok ở lại trường chập đà đọt thử ta lợi dân chặt đàn đo chia tập 4 dân thử đo có bà coi trên sân đầm bay còn bao nhiêu lô check nó về đại diện liền bù sĩ hào á dân thử đo và coi trên sân và coi nó đo hàng na các bạn học bằng dân hàng bộ hàng đo hàng đo với số chuyện dân bạch mua một trận mua tranh tới cứ vì ở nhân lên hàng ná các bạn và to bị đo và coi buổi ấy dân thở sao lại đọc và coi buổi ấy dân thử đo của một sân của một chùa lên một sân thở sao lại đọc khoai đọc tới dương hộ lan hộ ấy ra chơi mà đồng mọi bạn dương mua tập chơi khi quả không chơi nó bàn họ lan hộ ấy đã tới một sao thì còn nó hả ai còn má dương lên làm một máu hay kia màu và tọa má dương thử đo trao thật cũng trao viên sao để đọc cái đài mua trên buổi dịch khô má còn những đọc chân phải cái việc khô ấy thì chặt tiên cái chân nào thì buổi buổi đó đấy to má dương thử đo đo nàng eo ta cần máu ta nhìn cho máu hay đọc những chuyện này chặt kia hoặc là một mắt anh ấy cứ gì năng e bao vía giờ bỏ sân dìm miền đây ấy dương ai cho tập cua lông đây trên bàn và to máu dương khơi bu sĩ bộ bình với nhiên của nó bay còn cái phần óc một mùi nhiên như vậy bên với nhiên nó sao để đọc cái nó móc đọc một trang như trên này bay còn nó đam bay của màu như tơ hàm phong tròn ấy
ខ្ញុំដោះអាហ្នឹងចេញមកក៏ពិតមិនបាច់ដោះក៏បានដែរអាហ្នឹងត្រូវសាលី12នេះដើម្បីដោះចេញសាលី12យើងប្រើអាសខ្វៃហ្នឹងគឺវាស្រួលមួយដោយសារខ្សៅវានៅក្លុកខាងក្នុងយើងប្រើសោធម្មតាគឺមួយអត់ការទៅពិបាកមួយthế pi của viên này pi của ấy dương vô từ tục nông lan còn màu bật tới cộng nó dương đọt trên bàn này là cái kia từ dầu sò trôi nàng e bắt tọa map khơi nhé khơi cho ba hay ở bù bín mình có trái lên bín nó nên bayในดอกบุกบินน้ำใจมากคือบุกบินขนมมันอยู่อาจจะสาวอยู่lại dương ở sau lịch đọc cả đài nó đọc bộ pin nông trần bốn những bạn vẫn đôi đọc đôi như tôi thấy do mấy cái nó cho trong một làng nó hàng nó sủa đọc để mà thêm cái lại còn nó dùng vô tao đọc mùi chào học viên nó ở bay họ dương vô tốt đỏ từ cái đỏ trên vàng này một viên bọc nữa mà chúng hiến miền bồi dương bình đặt mơ vía việt tao viên miền xám thể xám tật dương ở bệ bánh liên lan nằng ọt bỏ viên miền xám viên phải chụp chân sát của nắng chia mùa hai để thời lan dương nó chạy má chạy nhỏ ok tao má dương thử đo mong đo bộ pin cho nhé dương thử cạp ở bọc sao đọc vào mũi nó hay nặng đòn to cho mũi sao dương đặt cho máu bóp nhưng thở đòn to tí để sao vì hiện của bia trời vậy bia của bạn đó thế để muốn năm mươi điểm bằng tinh gió nắng sẽ phải đồ nó để đọc vào trên diện mua phải đẩy to vào ok là vì trên máu bàn tay dương phải ca co đại chọn nằm bầy chọn phổ biến nơi không nắm trời dương mà đại giữa đại luôn tại bà này bị chọn dương phải ca này ở đại chọn đó anh ấy cứ đại chọn u xì nữa việc đôi chỉ ăn miên phành hại tết hàng nắng vì miên vào muối khó vì ai tập châu tập muối được ở vì miên phành hà tập mặc khó của vì miên nhòa sân làm này chẳng từng thử đọc mơ tặng ọ cứ miên cho nên vào muối khó mà chỉ hiến miên bay khó
tăngទៀតហើយtăngអញ្ចឹងយើងអាចយកថ្នាំឆេះបាញ់បានគុំមួតាំងវាអាចដាច់ប្រឡងខាងក្នុងណាវាអាចខូចដេរ៉ាខាងក្នុងអញ្ចឹងយើងយកថ្នាំឆេះបាញ់ចូលទៅវាអត់មានបញ្ហាអីទេយកថ្នាំឆេះបាញ់ចូលបើករណីវាតាំងបើសិនជាធូរអត់អីទេមួធម្មតាវារៀងធូរខ្ញុំមួចុះមួឡើងទៅមួដៃបានអូខេខ្ញុំដោះចេញហើយគឺវាអត់មានបញ្ហាអីទេវានៅស្អាតទេអារៀងសើមនេះគឺជាថ្នាំឆេះទេហើយវាអត់មានបញ្ហាអីទេហើយជាមកពី3គ្រាប់ខាងនោះទៀតហើយជាវាសើមមានទឹកអាចដែលធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនឡាននឹងញ័រអានេះយើងអាចយកទៅលាងមួយសាំងយកជ្រះដុសថ្មិញដុសទៅគឺវាស្អាតថែមមិនបាច់ដូរទៅទិញថ្មីនាំអស់លុយទេព្រោះប៊ូស៊ីមកពីស្រុកគេគឺវាល្អហើយ